Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một câu chuyện truyền cảm hứng mạnh mẽ về hành trình tu tập đầy gian khó của Sư Minh Tuệ, một vị thầy nổi tiếng với sự kiên nhẫn và đức độ trong con đường khổ hạnh. Cuộc sống của Sư Minh Tuệ không chỉ là sự tìm kiếm sự an lạc, mà còn là hành trình đối diện với những thử thách, khó khăn mà mỗi chúng ta có thể gặp phải trong cuộc đời. Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những bài học sâu sắc mà Sư Minh Tuệ đã đúc kết từ những trải nghiệm của mình. Cùng nhau, chúng ta sẽ nhận ra giá trị của sự kiên cường, lòng từ bi và sức mạnh của việc vượt qua chính mình. Hãy theo dõi và khám phá những bài học quý báu từ cuộc hành trình khổ hạnh này. Sư Minh Tuệ không phải là người đến với Phật giáo một cách dễ dàng, mà chính từ những vấp ngã trong cuộc đời, Ngài đã quyết định rời bỏ tất cả, từ bỏ những phù du của cuộc sống trần tục để bước chân vào con đường thanh tịnh. Chúng ta có thể cảm nhận được trong từng lời giảng của Ngài không phải là những lý thuyết khô khan, mà là những trải nghiệm, là sự đồng cảm sâu sắc với nỗi khổ của con người. Ngài đã dành cả đời mình để tìm hiểu và chia sẻ những chân lý sâu xa, giúp con người xoa dịu nỗi đau, tìm lại bình yên trong tâm hồn. Sư Minh Tuệ không chỉ là một vị thầy sáng suốt trong tư tưởng, mà còn là một người bạn, một người dẫn đường trong những lúc chúng ta cảm thấy lạc lõng trong cuộc sống. Dù cuộc đời có nhiều biến động, nhưng trong ánh sáng của sự hiểu biết, Ngài đã dạy chúng ta cách sống an nhiên, không để cho những sóng gió đời thường làm lay động tâm hồn. Ngài dạy rằng trong mỗi con người đều có một nguồn năng lượng vô biên để chữa lành và vượt qua mọi khó khăn. Chỉ cần chúng ta biết dừng lại, lắng nghe và nuôi dưỡng sự tỉnh thức trong tâm hồn. Quý vị, mỗi chúng ta trong cuộc đời này đều có những lúc khó khăn, mệt mỏi, nhưng qua câu chuyện của Sư Minh Tuệ, chúng ta học được cách vững vàng bước đi. Dù chỉ là một bước nhỏ thôi, nhưng là bước đi với một trái tim đầy yêu thương và trí tuệ. Sư Minh Tuệ đã sống, đã học và đã truyền dạy một cách khiêm nhường và đầy trí tuệ. Ngài không chỉ là một hình mẫu của sự giác ngộ, mà còn là một tấm gương sáng về sự cống hiến cho xã hội, cho Phật Pháp. Mỗi chúng ta, dù là người tìm kiếm ánh sáng hay người đã tìm được, đều có thể học hỏi từ cuộc đời của Ngài. Sư Minh Tuệ không chỉ là một bậc thầy, mà là một nguồn cảm hứng bất tận, một biểu tượng của sự kiên cường và trí tuệ trong cuộc sống. Sư Minh Tuệ, một trong những thiền sư có ảnh hưởng lớn trong lịch sử Phật giáo, đã chọn con đường khổ hạnh để tìm kiếm sự giác ngộ. Từ nhỏ, Ngài đã nhận thức được sự vô thường của cuộc sống và khát khao giải thoát khỏi mọi đau khổ của kiếp người. Trong hành trình của mình, Sư Minh Tuệ không ngừng khổ luyện, tự giác ngộ qua những phương pháp tu hành rất nghiêm khắc. Những thử thách Ngài trải qua không chỉ là những bài học về thể chất, mà còn là những thử nghiệm tâm linh, giúp Ngài hiểu rõ hơn về bản chất của khổ đau và sự giải thoát. Một trong những công cụ quan trọng mà Sư Minh Tuệ sử dụng để đạt được sự giải thoát chính là thiền định. Thiền định không chỉ là một phương pháp giúp tĩnh tâm, mà còn là một cách để tiếp cận bản thể sâu thẳm, nơi chúng ta có thể nhận ra được sự vô ngã và vạn vật trong thế giới này đều là những khái niệm tạm bợ. Sư Minh Tuệ thường xuyên nhấn mạnh rằng thiền không chỉ là một thực hành, mà là một lối sống. Ngài tin rằng thông qua thiền định, chúng ta có thể trực tiếp trải nghiệm và hiểu rõ hơn về bản chất của sự sống, từ đó tìm thấy sự bình an, giải thoát khỏi khổ đau. Sư Minh Tuệ không chỉ là một vị thiền sư, mà còn là một người thầy tâm linh vĩ đại. Những giáo lý và phương pháp tu tập của Ngài đã truyền cảm hứng cho nhiều thế hệ, giúp họ tìm được con đường an lạc trong cuộc sống đầy thử thách này. Một trong những thông điệp lớn mà Sư Minh Tuệ để lại chính là việc nhận thức rõ ràng về sự vô thường và học cách sống trong từng khoảnh khắc. Ngài khuyên chúng ta không nên chạy theo những thứ phù du của thế gian, mà thay vào đó, hãy tìm đến sự tỉnh thức, sự thanh thản trong tâm hồn. Hành trình tìm kiếm sự giải thoát của Sư Minh Tuệ là một minh chứng cho sức mạnh của thiền định và khổ hạnh trong việc giúp con người vượt qua những khó khăn, tìm thấy sự bình an trong tâm hồn. Nếu bạn muốn khám phá thêm về cuộc đời và giáo lý của Ngài, hãy dành thời gian để tìm hiểu sâu hơn và áp dụng những phương pháp này trong cuộc sống của mình. Sư Minh Tuệ là minh chứng cho những lời dạy của Đức Phật về việc sống một cuộc đời có đạo đức, từ bi, trí tuệ và sự kiên nhẫn.
Ngài luôn sống giản dị, thanh tịnh, không bị ảnh hưởng bởi những ham muốn vật chất hay sự xô bồ của thế gian. Điều quan trọng là Ngài không chỉ thực hành những giá trị này mà còn truyền dạy chúng cho các thế hệ Phật tử, giúp họ hiểu rõ hơn về con đường đi đến sự giác ngộ và giải thoát. Giác ngộ và giải thoát là hai mục tiêu chính trong đời sống của một người Phật tử, và sư Minh Tuệ là tấm gương sáng cho con đường này. Ngài không chỉ nhấn mạnh việc tu tập qua những nghi lễ hay lời giảng, mà còn là tấm gương sống động về việc kiên trì trên con đường tự giác. Qua việc tu hành miên mật, hành thiền và rèn luyện trí tuệ, sư Minh Tuệ đã thể hiện một đời sống bình an và tự tại, dù trong hoàn cảnh nào. Cuộc đời và hành trình tu tập của sư Minh Tuệ truyền cảm hứng cho những ai đang tìm kiếm một con đường an lạc, hạnh phúc trong cuộc sống. Thông điệp mà Ngài để lại là chỉ khi chúng ta buông bỏ những lo toan, sân hận và tham lam, khi sống với lòng từ bi, trí tuệ và kiên trì trên con đường tu hành, chúng ta mới có thể tìm thấy sự tự do và giác ngộ thật sự. Sư Minh Tuệ không chỉ là một người thầy, mà còn là một hình mẫu lý tưởng về sự giác ngộ và giải thoát trong đạo Phật. Chính Ngài đã chỉ ra rằng con đường đi đến hạnh phúc, sự thanh tịnh và giác ngộ không phải là con đường dễ dàng, nhưng là con đường duy nhất đáng để chúng ta theo đuổi. Hãy bắt đầu bằng việc thực hành những giá trị mà Ngài đã sống và chia sẻ, để từng bước tìm ra sự an lạc trong chính bản thân mình. Trong giáo lý Phật giáo, khổ hạnh không phải là sự chịu đựng vô ích hay một hình thức tự hành xác. Nó là một phương pháp để tự giác chịu đựng gian nan, thử thách, nhưng không phải để khổ sở, mà để thanh lọc bản thân khỏi những điều cản trở hạnh phúc thật sự, những dục vọng, những tham lam và những phiền não mà chúng ta đang mang trong lòng. Các bạn có thể tưởng tượng rằng trong cuộc sống này, mỗi khi chúng ta tham lam, mỗi khi chúng ta muốn nắm giữ một thứ gì đó quá lâu, chúng ta càng cảm thấy đau khổ, càng cảm thấy thiếu thốn. Khổ hạnh là cách để ta nhìn nhận rằng những gì ta tìm kiếm bên ngoài không phải là chìa khóa để đạt được hạnh phúc lâu dài. Thay vào đó, hạnh phúc đích thực chỉ đến khi ta có thể buông bỏ những thứ không cần thiết và trở lại với sự thanh thản trong tâm hồn. Khổ hạnh trong Phật giáo không phải là một sự ép buộc bản thân vào những thử thách cực đoan. Nó là việc chúng ta tự nguyện đối diện với những khó khăn, nỗi buồn và những cám dỗ trong cuộc sống để học cách kiểm soát bản thân. Cảm giác khi ta từ chối một cám dỗ, khi ta kiên nhẫn vượt qua một thử thách, đó chính là lúc tâm trí ta trở nên sáng suốt hơn, và ta cảm nhận được một niềm vui sâu thẳm, một sự tự do mà không thứ gì có thể lấy đi được. Khổ hạnh dạy chúng ta rằng không phải lúc nào chúng ta cũng cần phải cầu xin cuộc sống trở nên dễ dàng hơn, mà thay vào đó, chúng ta cần phải học cách trở nên mạnh mẽ hơn, học cách đối diện với những khó khăn một cách kiên cường mà vẫn giữ được lòng từ bi và sự thanh thản. Tôi muốn các bạn suy nghĩ một chút về bản thân mình. Liệu chúng ta có đang sống trong một cuộc sống đầy đủ, nhưng lại đầy ắp những lo âu, tham lam và bất an không? Khổ hạnh, trong bản chất của nó, là một lời mời gọi ta buông bỏ tất cả những phiền não đó, để sống trong sự tỉnh thức và an lạc. Và đó chính là con đường dẫn chúng ta đến gần hơn với hạnh phúc chân thật. Mục tiêu của khổ hạnh không phải là để chịu đựng đau khổ vô nghĩa, mà là để gạt bỏ những ràng buộc và lệ thuộc vào thế giới bên ngoài. Khi cơ thể không còn đòi hỏi quá nhiều, khi tâm trí không còn bị lôi cuốn bởi những dục vọng, chúng ta sẽ có thể hướng đến sự giải thoát. Sự giải thoát ở đây không phải là thoát khỏi thế giới này, mà là thoát khỏi những ràng buộc trong tâm trí, từ đó sống một cuộc sống tự do hơn, thanh thản hơn. Khổ hạnh giúp ta hiểu rõ hơn về chính mình, từ đó giảm bớt những tham lam, sân si và si mê. Nó cũng giúp chúng ta trở nên mạnh mẽ, kiên trì hơn trong việc đối diện với thử thách của cuộc sống. Quan trọng hơn hết, khổ hạnh giúp ta trở thành con người biết sống trong hiện tại, không bị cuốn theo quá khứ hay lo lắng về tương lai. Trong xã hội ngày nay, khi mà chúng ta dễ dàng rơi vào cạm bẫy của sự thoải mái, tiêu dùng vô hạn và sự tiện nghi, việc áp dụng một phần khổ hạnh trong cuộc sống có thể giúp chúng ta lấy lại sự cân bằng. Không cần phải khổ luyện quá mức, nhưng đôi khi
Việc hạn chế bản thân, sống giản dị và chú trọng vào những giá trị tinh thần có thể là con đường dẫn đến một cuộc sống an yên và hạnh phúc. Khổ đau là một phần của cuộc sống. Trong quan điểm của Phật giáo, khổ đau là điều không thể tránh khỏi và nó xuất hiện trong mọi khía cạnh của cuộc sống. Nhưng thay vì nhìn nhận khổ đau như một điều tiêu cực, chúng ta cần học cách chấp nhận và đối diện với nó một cách bình thản. Khổ đau chính là cơ hội để chúng ta thực hành sự kiên nhẫn, sự buông bỏ và sự chuyển hóa nội tâm. Khổ đau giúp ta trưởng thành. Mỗi lần trải qua khổ đau, chúng ta có cơ hội học hỏi và trưởng thành. Đó là cơ hội để chúng ta nhận thức rõ hơn về bản thân, về những yếu đuối và sự lệ thuộc của mình. Khi ta chấp nhận khổ đau như một phần của sự tu hành, nó trở thành một yếu tố thúc đẩy sự phát triển tâm linh. Khổ đau là bàn đạp đến sự thanh thản. Sự thanh thản không đến từ việc tránh né khổ đau, mà đến từ việc hiểu và làm chủ nó. Khi bạn có thể đối diện với khổ đau mà không bị nó điều khiển, bạn sẽ đạt được một trạng thái tâm lý tự tại và bình an. Thanh thản chính là kết quả của một quá trình tu hành đầy thử thách, nơi mà khổ đau trở thành chất liệu để rèn luyện sự tỉnh thức và sự buông bỏ. Sư Minh Tuệ khuyên chúng ta rằng, để hiểu rõ hơn về bản chất của khổ đau và cách vượt qua nó, đầu tiên, chúng ta cần phải giữ một tâm trạng bình tĩnh. Khi chúng ta bình tĩnh, chúng ta có thể nhìn nhận vấn đề một cách khách quan và sáng suốt, thay vì chỉ phản ứng bằng cảm xúc. Khổ đau, theo quan điểm Phật giáo, không chỉ là những mất mát hay khó khăn bên ngoài, mà còn là những cảm xúc tiêu cực từ trong tâm. Khi chúng ta không hiểu rõ bản chất của khổ đau, chúng ta sẽ rơi vào vòng xoáy của sự đau khổ và không biết cách vượt qua nó. Sư Minh Tuệ nói rằng, khổ đau là một phần không thể tránh khỏi trong cuộc sống. Thay vì chống lại nó, chúng ta nên tìm cách hiểu và chấp nhận. Khi ta nhìn nhận khổ đau từ một góc độ sáng suốt, ta sẽ không cảm thấy bị tổn thương hay buồn bã lâu dài. Sư Minh Tuệ dạy rằng trí tuệ là chìa khóa giúp ta vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Trí tuệ không chỉ là kiến thức, mà là khả năng hiểu rõ bản chất của mọi thứ, từ đó đưa ra những quyết định đúng đắn và tìm ra phương cách giải quyết hiệu quả. Chúng ta có thể lấy một ví dụ từ cuộc sống hàng ngày. Khi gặp một vấn đề trong công việc hay trong các mối quan hệ, thay vì phản ứng vội vàng hay tiêu cực, chúng ta có thể dành chút thời gian để bình tĩnh lại, suy nghĩ kỹ càng và tìm ra giải pháp hợp lý. Đây chính là cách áp dụng trí tuệ vào cuộc sống. Để có thể áp dụng lời khuyên của Sư Minh Tuệ vào cuộc sống, chúng ta cần bắt đầu từ những thói quen nhỏ mỗi ngày. Bạn có thể thử thiền hoặc thực hành những bài tập thở sâu để giữ tâm an định. Đồng thời, hãy luyện tập cách quan sát vấn đề mà không để cảm xúc chi phối, từ đó giúp bản thân có những phản ứng phù hợp hơn trong mọi tình huống. Như vậy, qua lời dạy của Sư Minh Tuệ, chúng ta có thể thấy rằng bình tĩnh, sáng suốt và trí tuệ là những yếu tố quan trọng giúp chúng ta vượt qua khổ đau và sống một cuộc đời hạnh phúc hơn.